Sau khi bị chậm nửa tháng, tôi phát hiện mình có thai, nhưng tôi đã độc thân rất lâu, cũng không có tình một đêm với ai cả. Chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi khóc và gọi cho bạn thân. Nói lên nỗi oan ức của tôi, nói đến lý do tại sao tôi có thai. Dưới gầm giường có tiếng cười đắc ý chuyển tới. Tiếng cười rất nhẹ, và nó rất nhanh ngừng lại. Nhưng tôi vẫn nghe được rõ ràng. Lúc này là mùa hè, bên ngoài có rất nhiều người đang tận hưởng sự mát mẻ. Trong tiềm thức tôi nghĩ có lẽ mình nghe nhầm. Báo, sao cậu không nói gì nữa? Ngày mai tớ cùng cậu đến bệnh viện khác xem. Cậu đừng lo lắng quá. Giọng nói lo lắng của bạn thân truyền tới. Tôi khịt mũi, chỉ ngồi trên mặt đất dựa vào bên giường. Hôm nay mình đã đổi 2 bệnh viện. Dù sao đi nữa, tớ cũng sẽ không giữ đứa bé này. Tôi mới 24 tuổi, cuộc sống tốt đẹp chỉ mới bắt đầu. Tôi dựa vào cái gì phải trả tiền cho đứa trẻ không rõ nguồn gốc này? Hơn nữa, làm cho tôi có thai trong tình huống tôi không còn nhận thức. Tôi chắc chắn đã bị sỉ nhục rồi. Tôi chỉ muốn phá bỏ đứa bé này. Tôi còn muốn gọi cảnh sát và bắt tên khốn đó. Tôi tức giận bày tỏ sự ủy khuất trong lòng. Đột nhiên, có một tiếng thở giận dữ sau lưng tôi. Nó đến từ dưới gầm giường. Tôi run lên, lo lắng nhìn xuống. Đây là một cái giường rất cũ, đáy giường trống rỗng, có thể để đồ lặt vặt. Khi tôi thuê căn nhà này, chủ nhà hỏi tôi có muốn đổi cái giường khác không. Tôi muốn tận dụng không gian này, nên nhất quyết muốn để nó lại. Trong đầu tôi nhớ đến một bộ phim tôi đã xem vài ngày trước. Một tên biến thái đột nhập vào nhà một phụ nữ sống một mình. Mỗi khi màn đêm buông xuống, hắn sẽ chui ra, làm một số điều không thể miêu tả với nữ chính. Cho đến khi nữ chủ suýt bị bắt, mới phát hiện tên ký sinh trùng ở dưới gầm giường. Tóc tôi dựng đứng ngay lập tức, toàn thân không ngừng run rẩy. Một giả định lớn bắt đầu nảy ra trong suy nghĩ. Dưới giường có người. Nghĩ đến đây, tôi nín thở từ từ đứng dậy. Sợ bị đối phương phát hiện sự bất thường của tôi hít một hơi thật sâu để bình tĩnh lại. Đây là một tiểu khu phố 5 tầng rất cũ. Tôi sống ở tầng 1, cách âm không tốt. Những người sống đều là hộ di rời trong làng. Họ thích sự náo nhiệt nhất, chỉ cần có một chút âm thanh sẽ ngó đầu ra xem. Đồng thời bây giờ là mùa hè, trong sân có rất nhiều người. Vì vậy, chỉ cần tôi ra khỏi căn phòng này, tôi sẽ an toàn. May mà căn phòng này không lớn, chỉ là một phòng ngủ. Miễn là tôi đủ nhanh, chắc chắn sẽ ra ngoài an toàn. Nghĩ như vậy, tôi cũng không quay đầu lại, bắt đầu chạy ra ngoài. Khi cánh cửa mở ra, tôi hét lên, có kẻ trộm. Có trộm, vì quá căng thẳng. Sau khi ra khỏi nhà, tôi đã bị loạng choạng và vấp ngã. Không quan tâm đến nỗi đau, tôi đứng dậy, loạng choạng bước vào đám đông. Hàng xóm nghe thấy tiếng động, đều từ từ đến đây. Ai? Kẻ trộm ở đâu? Tôi thở hổn hển, chỉ vào vị trí cửa sổ, sợ hãi mở miệng. Dưới giường nhà tôi. Người đó ngủ dưới giường nhà tôi. Dưới giường nhà cháu. Đó không phải là một kẻ biến thái rồi sao? Báo cảnh sát thôi. Đúng vậy, chúng ta canh ở cửa này, xem tên rùa rụt đầu đó có dám xuống không. Hàng xóm mỗi người nói một lời với tôi, để tâm trạng căng thẳng của tôi tạm thời được giải tỏa. Tôi vừa bị ngã và va vào bụng. Lúc này bụng dưới đang đau, mồ hôi trên trán rơi xuống. Bà Vương ở trên lầu nhận thấy sự bất thường của tôi, nhanh chóng nói, vừa rồi cháu ngã xuống có bị đau bụng không? Cháu vừa có thai, rất nguy hiểm đó, đến bệnh viện đi. Có thai? Tôi ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào bà Vương. Chuyện mang thai này hôm nay tôi mới biết. Làm sao bà Vương biết được? Hôm nay khi bác xuống lầu, bác đã gặp người yêu của cháu. Người yêu của cháu nói cháu mang thai rồi, muốn mua một căn nhà để đưa cháu đi. Người yêu? Giọng tôi không thể không run rẩy. Đúng vậy, bác đã gặp cậu ấy vài lần rồi. Chàng trai trẻ trông không tồi. Nếu đã có thai rồi, đừng cãi nhau với cậu ta nữa, sớm chuyển đến chỗ cậu ấy đi. Cháu xem. Giọng nói của bà Vương vẫn tiếp tục. Hàng xóm cũng đồng tình. Đúng vậy, người cháu đang hẹn hò thực sự không tệ nha. Nỗi sợ hãi mạnh mẽ khiến tôi không thể phát ra một âm thanh nào. Tôi đã sống một mình. Đối tượng ở đâu ra? Hồi lâu tôi mới lên tiếng được. Lần đầu tiên bác gặp anh ta là khi nào? Bà Vương nhớ lại. Cháu chuyển đến được mấy ngày bác đã nhìn thấy cậu ta rồi. Bác xuống lâu thì gặp cậu ta đang ở cửa đổi giày. Cậu ấy nói 2 người mới hẹn hò, cho nên không thường xuyên đến ở. Mong chúng tôi chăm sóc cháu nhiều hơn. Tôi đã bị đóng băng. Người này rốt cuộc là ai? Biết rõ tôi như lòng bàn tay. Khi chuyển nhà, tôi vì sự an toàn của mình cố tình để mấy đôi giày nam ở cửa. Khi người khác hỏi, tôi đều nói mơ hồ rằng bạn trai không đến sống nhiều. Vì vậy, ngay cả khi anh ta xuất hiện, hàng xóm cũng sẽ chỉ mặc định là bạn trai tôi đến, sẽ không cố ý nhắc nhở tôi về một người đàn ông lạ trong nhà. Tôi chuyển nhà đã hơn nửa năm rồi. Nói cách khác, người này đã ở nhà tôi nửa năm rồi, và thỉnh thoảng ra khỏi nhà tôi một cách công khai. Thảo nào kể từ khi chuyển đến đây, mỗi ngày tôi thức dậy đều cảm thấy toàn thân mệt mỏi. Hóa ra khi nghĩ về tôi mỗi đêm, sẽ không biết một mình ở với một người đàn ông,
Tôi không thể ngừng nôn mửa. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đang kêu. Một tin nhắn lạ. Vợ à, hãy chăm sóc con cái chúng ta. Tôi đi trước đây. Hôm khác lại đến thăm em. Khi các chú cảnh sát tới, người đó đã biến mất rồi. Làm sao có thể, tôi luôn ở dưới lầu canh. Hắn không đi xuống. Giọng tôi đột nhiên cất lên, vội vàng khóc lớn tiếng. Viên phụ trách xử lý vụ án, cảnh sát Tôn, vỗ vỗ vào lưng tôi. Sợ, mặc dù mọi người ở phía trước canh gác, nhưng cũng không loại trừ có thể anh ta nhảy ra khỏi cửa sổ từ phía sau. Tôi hiểu ý anh ấy. Còn lỡ như đối phương là cư dân của tòa nhà này thì sao? Hắn có thể ra khỏi nhà tôi và trở về nhà mình. Tôi xoa tay, sợ hãi nhìn cảnh sát Tôn. Đúng rồi, anh ta nhắn tin cho tôi. Các anh có thể tìm thấy anh ta thông qua cái này không? Cảnh sát Tôn vội vàng để nhân viên kỹ thuật xác định vị trí số điện thoại di động. Nhưng điều kỳ lạ là vị trí cho thấy điện thoại ở nhà tôi. Sau nửa giờ tìm kiếm, cuối cùng ở dưới cùng của tủ lạnh tìm thấy điện thoại bị bỏ rơi. Cô phải chuẩn bị tâm lý thật tốt. Những thứ bên trong có lẽ sẽ... Tôi đã giật điện thoại. Nội dung trên điện thoại khiến tôi đen mặt lại. Trong đó toàn là ảnh của tôi. Tôi mặc đủ loại quần áo. Đây là một loại hành động không thể chấp nhận. Có hàng ngàn bức ảnh. Theo thời gian trên, hầu như mỗi đêm anh ta đều làm thế với tôi. Bức ảnh cuối cùng là một mảnh giấy viết tay. Trên đó viết vợ. Đây là món quà đầu tiên tôi tặng em. Tôi hét lên. Ngay lúc này, bạn thân của tôi Đỗ Kỳ Yến chạy vào từ bên ngoài. Đau lòng ôm tôi vào lòng. Được rồi, không sao đâu, các chú cảnh sát sẽ bắt được anh ta thôi. Tôi như nắm được một cọng rơm cứu mạng. Khóc càng lớn hơn vì trong nhà còn cần lấy mẫu. Cùng với nỗi sợ hãi mà chuyện này gây ra cho tôi, đêm đó tôi kiên quyết theo Đỗ Kỳ Yến về nhà cô ấy. Cảnh sát Tôn lo lắng rằng người đàn ông đó sẽ theo dõi tôi, cho nên phái hai anh cảnh sát hộ tống chúng tôi trên đường đi. Chúng tôi vừa lên xe không lâu, điện thoại của Đỗ Kỳ Yến đổ chuông. Cậu nghe máy giúp tớ với. Điện thoại di động ở vị trí hộp tay là một số lạ. Nhưng Đỗ Kỳ Yến là nhân viên bán hàng, có số lạ cũng bình thường. Tôi mở loa. Với sự thay đổi của âm thanh trong loa, làm vang vọng thêm không khí im lặng trong xe. Vợ à, tôi sợ đến mức run rẩy. Trong tiềm thức muốn cúp điện thoại, Đỗ Kỳ Yến giữ tay tôi lại, im lặng mở miệng đừng cúp máy. Sau đó dừng xe bên đường, chờ cảnh sát phía sau đến. Người đó không phát hiện khác thường, tiếp tục nói tối nay tôi sẽ đến thăm nơi nguyên đó. Nhớ để cửa chờ tôi. Nói xong cúp điện thoại. Tôi và Đỗ Kỳ Yến bốn mắt nhìn nhau, đồng thời nhìn thấy nỗi sợ hãi trong mắt nhau. Lần này là số áo, không thể tìm thấy vị trí. Nhưng sĩ quan Tôn đã nói với tôi một tin tức làm tôi sợ hơn. Số điện thoại di động đã nhắn tin cho cô trước đây. Thông tin nhận dạng là của cô. Còn tôi như một cú đánh đầu. Nói cách khác, việc điều tra khó khăn hơn. Tiếp theo cảnh sát Tôn nói gì, tôi không nghe rõ nữa. Trong đầu tôi bây giờ chỉ toàn là tối nay tôi sẽ đến thăm em. Một lúc sau, tôi đề nghị là tối nay chúng ta ở khách sạn đi. Ít nhất khách sạn cũng có nhân viên an ninh. Lỡ như bị lộ nhà cậu thì phiền phức rồi. Nhà của Đỗ Kỳ Yến ở ngoại ông, là một tiểu khu phố mới, số người ở lại không nhiều lắm. Cô ấy trầm tư một lát, quay đầu xe lại. Đến khách sạn tốt nhất thành phố. Tôi hoảng hốt đi theo sau lưng cậu ấy. Từ trên đường đi giao giấy tờ, mở phòng, cho đến khi vào phòng, tôi mới hơi hồi phục tinh thần. Tống Đình, cậu đói không? Có muốn ăn gì không? Sau khi cô ấy nhắc nhở như vậy, tôi mới nhớ ra đã không ăn gì cả ngày rồi. Phòng khách sạn được mở ngẫu nhiên. Bên ngoài còn có người của cảnh sát Tôn canh gác. Tối nay hắn sẽ không tìm thấy chúng ta đâu. Ăn chút đi. Tôi một tiếng, tùy ý gọi chút đồ ăn. Nằm trên giường, Đỗ Kỳ Yến do dự mở miệng. Vậy đứa bé này, tôi gần như đã thốt ra để phá thai. Lời vừa nói ra, điện thoại của tôi lập tức đổ chuông. Đó là một tin nhắn. Nếu cô dám phá con tôi sẽ giết cô. Sau khi người đàn ông lạ mặt giúp tôi đổi thuốc, toàn thân tôi yếu đuối không thể cử động được. Sau đó anh ta đẩy xe rác vào. Tôi bị anh ta thô bạo nhét vào xe rác. Mùi hôi thối tôi làm tôi không thở được. Tôi thậm chí còn không có sức để nôn. Xe rác chạy chậm. Vẫn chưa tan làm đâu. Có người hỏi. Thu xong chỗ này là tan làm rồi. Bác sĩ già bình tĩnh trả lời. Có người bên ngoài, chính là cơ hội tốt để tôi kêu cứu. Tôi dùng hết sức mình. Cuối cùng cũng cử động một chút, tay đập vào thùng rác. Phát ra tiếng động không to không nhỏ, vừa đủ để cho người bên ngoài nghe thấy. Tiếng gì vậy? Người đàn ông nghi ngờ mở miệng. Bác sĩ già im lặng. Hắn lấy ra một cái gì đó từ phía sau. Vừa rồi ở đầu cầu thang nhặt được một con mèo hoang nhỏ. Tôi thấy nó có chút bị thương, chuẩn bị đưa nó đến bệnh viện thú cưng. Người đó không nói thêm gì nữa. Tiếng bước chân đã đi xa. Tôi hoàn toàn rơi vào tuyệt vọng. Anh ta là nha sĩ đồ sao? Muốn đưa tôi đi đâu? Chẳng lẽ đúng như Đỗ Kỳ Yến nói, hắn muốn nhốt tôi?
Để tôi sinh con xong mới giết tôi sao? Tôi càng nghĩ càng sợ. Thuốc dần dần phát huy tác dụng. Tôi thậm chí không thể nâng mí mắt lên. Cuối cùng xe rác đã được đẩy ra khỏi bệnh viện. Người đó ôm tôi trong vòng tay, nhét vào xe đã chuẩn bị sẵn. Mùi vị quen thuộc này hóa ra thật sự là hắn. Tôi không thể ngủ được nữa. Khi tỉnh dậy, toàn thân tôi đau nhức, như bị đánh. Tôi vô thức muốn xoa chỗ ngửa gian, nhưng lại phát hiện mình bị trói chặt rồi. Tôi dùng lưỡi đẩy băng keo lên, không nhúc nhích. Không biết bị cuốn bao nhiêu vòng, cố gắng hết sức chỉ có thể phát ra tiếng rên rỉ nhỏ. Tôi không kìm được mà kêu ca trong lòng. Nhà sĩ Đỗ, tại sao không học cái loại kịch trong phim truyền hình, nhét một cái vớ hôi hay gì đó, ít nhất cái đó có thể đẩy nó ra ngay lập tức. Tôi đã cười bởi những suy nghĩ kỳ lạ của mình. Sau khi hoàn toàn xác nhận danh tính của đối phương, tôi bình tĩnh lại rất nhiều. Ít nhất thì cảnh sát Tôn cũng tra ra rồi, chắc hẳn có thể cứu tôi ra ngoài. Bao quanh tôi, toàn bộ đều là màu đen, chỗ duy nhất có ánh sáng, đó là cái cửa sổ rất nhỏ trên tường. Ở đây, chắc là tầng hầm, qua ánh sáng lờ mờ, tôi có thể thấy bên trong có rất nhiều thứ linh tinh. Tôi nheo mắt, cố gắng xem chúng là gì. Nhưng thật sự là ánh sáng quá mờ, không thấy gì cả. Cũng không biết đã qua bao lâu, ngay khi tôi buồn ngủ và sắp ngất đi, có một âm thanh nóng nảy trong bóng tối. Rồi tôi thấy thứ gì đó chui ra từ bên trong. Là chuột, tôi lập tức mở to mắt. Trong đầu như có chuông báo động, cố gắng di chuyển thân dưới để dọa chúng sợ hãi bỏ chạy. Nhưng những con chuột này còn to gan hơn tôi. Không chỉ không sợ, mà còn không ngừng ngửi quanh chân tôi. Tôi khóc. Tôi thà bị đâm chết, cũng không muốn bị cắn. Khi con chuột sắp cắn tôi, một tiếng kêu có két vang lên. Có người đẩy cửa ra, cùng với tia nắng chói chiếu vào. Tôi mới phát hiện ra đây là một nhà kho. Bởi vì ánh sáng bị che mất, cộng với sự tích tụ của những thứ linh tinh bên trong, cho tôi ảo giác về tầng hầm. Người trước mắt dần đến gần, cho đến khi cô ta tháo mũ ra, tôi mới phát hiện ra đó lại là Đỗ Kỳ Yến. Mặt cô ấy sưng tấy lên, trên mặt còn sót lại rất nhiều chất lỏng lạ. Quần áo trên người cũng là đồ nam, bị lôi kéo trông cũng không giống như vậy. Cô ấy vội vàng tiến lên và xé băng dính trên miệng tôi, giải thích trong khi tháo dây. Giọng nói run rẩy, chúng ta chạy đi, tớ vừa đánh ngất Đỗ Hữu Niên rồi, nhưng tớ không biết anh ta ngất bao lâu. Chúng ta mau chạy thôi. Sau khi được tự do, tôi vội vã đi kiểm tra vết thương của cậu ấy. Cô ấy trông còn nghiêm trọng hơn tôi. Chất lỏng trông như nước ép dưa hấu chảy ra. Chuyện gì vậy? Sao cậu lại ở đây? Đi trước đã, nếu không đi nữa thì không kịp mất. Tôi đi theo sau cậu ấy. Khi sắp đến cửa, Đỗ Hữu Niên xuất hiện. Tình trạng của anh ta với Đỗ Kỳ Yến cũng không tốt hơn là bao. Toàn thân cũng toàn vết sẹo, trên đầu có một chỗ hói lớn, giống như bị người ta xé toạc ra đầu. Màu đỏ tươi, hắn mở rộng vòng tay, từng bước đến gần chúng tôi. Tôi và Đỗ Kỳ Yến đồng thời lùi lại phía sau. Tớ sẽ giữ anh ta lại, cậu đi trước, biết chưa? Không được, muốn đi thì cùng đi. Tớ không thể bỏ cậu lại một mình. Đỗ Kỳ Yến thở gấp. Trong bụng cậu còn con. Nếu có chuyện gì xảy ra, đó là một xác hai mạng. Đừng tùy hứng nữa. Nhắc đến đứa trẻ, biểu cảm của Đỗ Hữu Niên bắt đầu thay đổi. Nếu đứa trẻ không phải là thứ nghiệt chủng này, tôi cũng sẽ không đến bước này hôm nay. Tốt nhất là để Đỗ Vĩnh Niên đánh một đấm, cũng coi như là cách trả thù hay nhất đối với hắn. Đỗ Kỳ Yến dường như nhìn thấu suy nghĩ của tôi, quay đầu lại nhỏ giọng nói, chỉ cần cậu chạy ra ngoài, hắn sẽ không hại tớ. Dù sao tớ mà sống, chắc chắn cậu sẽ không giữ lại đứa bé. Vì vậy, cậu đi trước. Nói xong, cô ấy xông lên cùng Đỗ Hữu Niên đánh nhau. Tức giận thực sự có thể kích thích tiềm năng của con người. Đỗ Kỳ Yến ngày thường tay không có sức trói gà, giờ phút này lại có thể chiếm thế thượng phong áp chế được Đỗ Hữu Niên. Mau hãy đi, cô ấy gầm lên. Tôi chần chờ 2 giây, bắt đầu chạy ra ngoài. Ra khỏi cửa, chỉ thấy cách đó không xa có một cây gậy gỗ cũ kỹ. Tôi nhanh chóng chạy đến nhặt lên. Tôi mừng vì đã quay lại, bởi vì Đỗ Hữu Niên không giống con người như Đỗ Kỳ Yến nói. Lúc này hắn áp chế Đỗ Kỳ Yến, bóp cổ cô ấy. Đỗ Kỳ Yến liều mạng chống cự, đẩy mạnh chân. Tôi không ngần ngại bước lên phía trước, một gậy đập vào người Phô Niên. Hắn đau đớn quay đầu lại, trong mắt đầy ngạc nhiên. Đỗ Kỳ Yến cầm cây gậy trong tay tôi, đánh nhau với hắn. Tôi thấy một thanh sắt cách đó không xa, vội vã chạy qua, nhìn lên. Đỗ Kỳ Yến nhắm chặt mặt nằm trên mặt đất. Đỗ Hữu Niên đang giơ cao gậy gỗ muốn đập xuống. Tôi vội vàng hét lên, không được. Đỗ Hữu Niên dừng lại rồi, lặng lẽ nhìn tôi, mở miệng ra, môi cử động. Quá xa. Tôi không biết anh ta đang nói gì. Tôi vừa hét vừa nhắm vào bụng dưới. Nếu anh dám lập hung thủ, tôi sẽ giết nó. Đỗ Hữu Niên sửng sốt. Tôi cảm thấy nhẹ nhõm khi thấy hắn bỏ cuộc. Cũng may là có cái thanh cầm này. Đỗ Kỳ Yến cũng tỉnh dậy vào lúc này, nắm lấy tóc hắn. Động thái này một lần nữa khiến Đỗ Hữu Niên tức giận. Hắn đấm vào mặt Đỗ Kỳ Yến. Đột nhiên, lập tức giơ tay lên, phía trước truyền đến âm thanh mạnh mẽ. Nhìn ra là cảnh sát Tôn. Tôi khóc vì sung sướng. Cảnh sát Tôn cầm vũ khí tiến tới từng bước.
Vô dĩ Đỗ Hữu Niên đã giơ tay lên, nhưng không hiểu sao anh ta lại phát điên. Lấy cây gậy, đập vào đầu của Đỗ Kỳ Yến. Tôi sợ đến mức bịt miệng lại, giữa tia chớp. Có một tiếng động nhỏ bên tai. Giây tiếp theo, Đỗ Hữu Niên ngã xuống đất. Tôi vội chạy lên phía trước để kiểm tra vết thương của Đỗ Kỳ Yến. Đỗ Hữu Niên dùng chút sức lực cuối cùng, nắm lấy cổ chân tôi. Cúi đầu, anh ấy mỉm cười như lần đầu tiên chúng tôi gặp nhau. Âm thanh khó khăn nói anh yêu em. Tôi hét lên không thương tiếc, anh thật kinh tởm. Dùng chân đá vào mặt hắn. Vừa đá vừa hét lên, anh thật kinh tởm. Anh thật kinh tởm. Cho đến khi cảnh sát Tôn kéo tôi ra, tôi mới khôi phục được một chút lý trí. Đỗ Hữu Niên chết rồi, cuối cùng cũng chết rồi. Sau khi trở về thành phố, cảnh sát Tôn đưa tôi đến nhà Đỗ Hữu Niên. Vào cửa, tôi bị mọi thứ trước mắt làm cho khó chịu. Bức tường đầy những bức ảnh của tôi. Cười và khóc. Ngạc nhiên chơi đùa. Còn rất nhiều ảnh của tôi và Đỗ Kỳ Yến nữa. Bị hắn vô tình chọn giữa tôi và Đỗ Kỳ Yến. Nếu những bức ảnh này là ở vài tháng trước, dù cho tôi nhìn thấy nó 3 ngày trước, tôi cũng cảm thấy mình là người hạnh phúc nhất trên thế giới này. Nhưng lúc này tôi chỉ cảm thấy buồn nôn. Người đã bị bắt. Đứa bé trong bụng tôi đương nhiên có thể phá. Giờ cuối cùng không còn ai đe dọa tôi nữa. Trước khi phẫu thuật cần phải làm một loạt các xét nghiệm. Bởi vì không muốn bị cha mẹ lo lắng, Đỗ Kỳ Yến chủ động gánh vác mọi thứ. Thậm chí còn tìm cho tôi bác sĩ tốt nhất. Sau khi bước ra từ phòng xét nghiệm, tôi thấy Đỗ Kỳ Yến đang nói chuyện với bác sĩ. Trông cô ấy nghiêm túc, nhìn tôi bối rối. Chẳng lẽ tôi bị phát hiện ra bệnh gì đó? Tôi nhanh chóng bước tới chuẩn bị đi tìm hiểu. Tôi nghe thấy giọng nói lạnh lùng của Đỗ Kỳ Yến chậm rãi truyền đến. Bác sĩ cứ nói với cô ấy là đứa trẻ này không được bỏ. Một khi bỏ, không chỉ không thể sinh con trong suốt quãng đời còn lại, mà ngay cả mạng cũng không giữ được. Nói càng nghiêm túc càng tốt. Dù sao cô cũng là bác sĩ, làm thế nào để lừa cô chuyên nghiệp hơn tôi? Nếu cô ấy lèn đến bệnh viện khác kiểm tra thì sao? Đỗ Kỳ Yến cười nói, yên tâm đi, chỉ cần tôi nói cô là bác sĩ tốt nhất, cô ấy sẽ không còn nghi ngờ gì nữa. Tin tôi đi, chúng tôi là chị em tốt nhất. Đến lúc đó tôi sẽ chủ động đề nghị giúp cô ta nuôi con. Cô ấy chắc chắn sẽ rất biết ơn khi chấp nhận. Tôi như bị sét đánh bên tai, cố gắng nắm chặt lấy cái ghế bên cạnh để không ngã xuống. Đỗ Kỳ Yến muốn tôi sinh đứa bé này, cô ấy muốn tôi có đứa con này. Cô ấy rõ ràng biết tôi ghê tởm thế nào. Càng ghê tởm sự tồn tại của đứa trẻ này. Chẳng lẽ là vì muốn giúp Đỗ Hữu Niên để lại một hậu duệ? Một loạt câu hỏi vang vọng trong đầu tôi. Đặc biệt là câu nói của cô ấy, chúng tôi là chị em tốt nhất, khiến tôi cảm thấy vô cùng mỉa mai. Tôi rất muốn đối diện với cô ấy. Tại sao lại tính kế tôi như vậy? Nhưng vừa trải qua sống chết, tôi không có chút sức lực nào. Vội vàng trốn qua bên kia, cố gắng bình tĩnh lại. Tôi đi theo cầu thang đến quán cà phê số 1. Sau khi uống một tách trà sữa, tâm trạng dần dần bình tĩnh lại. Từ nhỏ mẹ của Đỗ Hữu Niên đã rất tốt với Đỗ Kỳ Yến, thậm chí còn tốt hơn cả Đỗ Hữu Niên. Bắt đầu từ ngày mẹ của Đỗ Hữu Niên qua đời 1 năm, tôi đã vào IQ. Có lẽ Đỗ Kỳ Yến là muốn gì Đỗ có thể vui vẻ một chút, chắc là không biết nói với tôi như thế nào, nên mới đưa ra quyết định này. Đứng ở vị trí của cô ấy, làm như vậy có lẽ cũng không thể nói hoàn toàn sai. Nhưng tôi sẽ không sinh đứa con này. Tôi quyết định thẳng thắn tìm Đỗ Kỳ Yến nói chuyện. Đang nghĩ đến Đỗ Kỳ Yến thì cô gọi điện thoại đến. Giọng cô ấy có vẻ lo lắng. Cậu đi đâu vậy? Tại sao trong nháy mắt đã không thấy người đâu rồi? Tớ hỏi y tá cũng nói không thấy cậu đâu cả. Bởi vì không muốn cô ấy cứ hỏi mãi tại sao một người lại chạy mất. Tôi chỉ thuận miệng nói, đi vệ sinh thôi. Lập tức đi tìm cậu ngay, gặp cậu ở tầng 3 nhé. Cúp điện thoại. Tôi bắt đầu quay lại. Có quá nhiều người chờ thang máy. Tôi lại chọn đi cầu thang. Đi lên tầng 2, tôi nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Là Đỗ Kỳ Yến. Không biết cô ấy đang nói chuyện với ai, nhưng nội dung cuộc trò chuyện làm tôi ngạc nhiên. Yên tâm đi, cô ta không phát hiện ra đâu. Đã lên kế hoạch lâu như vậy rồi, làm sao em có thể để bại lộ bản thân? Đối diện là một người đàn ông đang đưa tay ra ôm cô ấy vào lòng. Quá tốt rồi, chúng ta sẽ sớm là một gia đình 3 người. Gia đình 3 người. Tôi vô thức che miệng, chậm rãi lùi lại vài bước. Giọng nói của hai người kia vẫn tiếp tục. Tối nay anh có thể ở bên em không? Ở với cô ta lâu như vậy, anh cũng sắp nôn rồi. Nói gì vậy chứ? Không được nói về bạn em như vậy. Nếu không phải để cậu ta có con, anh có nghĩ em sẽ cho anh cơ hội được ở bên cô ấy không? Sinh con, ngủ cùng nhau. Da đầu tôi tê dại, đóng băng tại chỗ. Anh không nói bạn em không tốt, nhưng lần nào cũng uống thuốc, cũng không lên tiếng, cũng không chắc chắn là không thú vị rồi. Nào giống em đâu. Đừng động tay động chân. Tối nay gặp em đi trước đợi cô ấy. Hai người một trước một sau rời khỏi cầu thang bộ. Tôi gục xuống cầu thang. Lâu rồi không khỏi, thợ lâu cũng chưa lấy lại được tinh thần. Thật quá kinh tởm. Hóa ra kẻ chủ mưu đứng đằng sau hậu trường lại là Đỗ Kỳ Yến. Mục đích là để tôi sinh con cho cậu ta. Sao lại là tôi? Tập tiếp theo, khi tôi nói chuyện với Đỗ Kỳ Yến, điện thoại đột nhiên nhận được một tin nhắn. Nếu cô dám bỏ con tôi đi, tôi sẽ giết cô. Tôi sợ đến nỗi tròn mắt, nhìn xung quanh không thể tin được. Đỗ Kỳ Yến đã nhận thấy sự bất thường của tôi. Nhanh chóng nói chuyện gì vậy?
Tôi run rẩy đưa điện thoại di động qua. Cô ấy sợ tới mức bịt miệng lại, không để âm thanh phát ra. Gọi cho cảnh sát Tôn đi. Tôi vội vàng bắt đầu tìm số. Giây tiếp theo tiếng gõ cửa đột nhiên vang lên. Trái tim tôi như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Xin chào, đơn hàng của bạn đã đến. Bụng thở phào nhẹ nhõm. Không sao, là giao hàng. Nói xong liền xuống giường đi lấy. Tôi vội nắm lấy tay cô ấy, nói nhỏ, khoan đã. Không được, cô ấy nhìn tôi một cách khó hiểu. Tôi từ từ mở phần mềm giao hàng. Lần này Đỗ Kỳ Yến cũng sợ đến mức che miệng. Vì sự an toàn, tôi hoàn toàn không điền số phòng, cho nên người bên ngoài không thể là nhân viên giao hàng. Tôi chỉ vào điện thoại, báo hiệu Đỗ Kỳ Yến vào nhà vệ sinh, gọi cho cảnh sát bên ngoài khách sạn. Bản thân sẽ tự đối phó với kẻ bên ngoài cửa. Lần này nhất định không thể để hắn chạy trốn. Tôi cố ý lùi lại vài bước, giả vờ như đang bận. Bạn chờ một chút, tôi mặc quần áo xong sẽ ra lấy. Nếu thực sự là nhân viên giao hàng gặp phải tình huống này, chỉ để lại một câu, đặt bữa ăn trước cửa phòng tôi rồi rời đi. Bởi vì họ vội vàng đi gửi đơn hàng tiếp theo. Người ngoài cửa không những không vội, ngược lại kiên nhẫn bình tĩnh, đáp, tôi không vội, tôi sẽ đợi bạn. Tôi gần như chắc chắn, người đó chính là tên biến thái ngủ trong nhà tôi. Tôi quay lại nhìn Đỗ Kỳ Yến. Khi cô ấy mở vòi hoa sen, chỉ có thể nhìn thấy miệng cô ấy mấp máy, không thể nghe rõ những gì đã nói. Rất nhanh cô ấy ra hiệu ok, rồi đi ra. 3 phút là có thể đến. Đỗ Kỳ Yến nắm chặt tay tôi. Không sao đâu, không sao đâu. Tớ sẽ bảo vệ cậu. Thời gian trôi qua từng giây. Người ngoài cửa bắt đầu thúc giục. Vẫn chưa mặc xong sao? Không có anh chờ thêm một chút. Tôi mở miệng thanh âm không ngừng run rẩy. Tôi chợt nghĩ ra điều gì, nhanh chóng dán vào tai Đỗ Kỳ Yến thì thầm. Đáng lẽ phải gọi cho quầy lễ tân trước, họ có bảo vệ. Đỗ Kỳ Yến vội vỗ vào đầu mấy cái, như vỡ lẽ. An ninh chắc chắn sẽ đến nhanh hơn cảnh sát. Mặc dù khả năng chiến đấu không bằng cảnh sát, nhưng ít nhất cũng có nhiều người. Nhưng bây giờ cũng không cần thiết nữa, bởi vì cảnh sát cũng sắp đến rồi. Người bên ngoài dường như đã nhận ra dị thường, bắt đầu điên cuồng đập cửa khách sạn. Cô đang đùa tôi à? Mở cửa đi, tôi sắp hết thời gian rồi. Nhanh lên, cô đang nói chuyện và sớm thay đồ xong rồi. Vừa rồi tôi cảm thấy giọng anh ta kỳ lạ, bây giờ mới phản ứng lại. Người này nói chuyện từng chữ nhảy ra ngoài, rất quen thuộc, hình như tôi đã nghe qua ở đâu đó, nhưng nhất thời lại không nhớ ra được nữa. Đỗ Kỳ Yến nhìn thấy lông mày cau lại của tôi. Con tưởng là tôi bị dọa đến sợ chết rồi. Thế là lớn tiếng đáp lại, vậy bạn đặt súng đi. Chúng tôi sẽ lấy sau. Không được, câu nói này giống như chọc giận hắn. Giọng anh ta đột nhiên cất lên, mau mở cửa đi. Mở cửa ra. Hắn cứ luôn lặp lại hai chữ này. Trong thời gian này cũng có khách của khách sạn mở cửa phòng, thể hiện sự không hài lòng, nhưng đều bị hắn hét lại. Cuối cùng, sau khi người kia nói không dưới 100 lần mở cửa, cảnh sát đến rồi. Ngay cả khi bị ép xuống đất và đeo găng tay, nhưng miệng anh ta vẫn cứ lặp đi lặp lại hai chữ này. Tôi từ từ mở cửa phòng. Khoảnh khắc nhìn thấy khuôn mặt đó, trái tim tôi rơi xuống đáy. Tôi thất hồn lạc phách mở miệng không thể là người đó là người của khu phố chúng tôi. Khi tôi vừa chuyển đến nơi đó, tôi bị lên cơn sốt tâm trí mất ý thức, cứ luôn mơ màng. Ngày thường thích ăn kẹo nhất. Ngày đầu tiên tôi vừa chuyển đến đó, bà Vương ở trên lầu nói với tôi đừng gây rối với anh ta. Lúc đó tôi không hiểu nghĩa là gì. Cho đến nửa tháng sau, tôi đã tận mắt chứng kiến anh ta bạo hành một phụ nữ. Đến bây giờ, tôi còn nhớ tiếng hét đau đớn của cô gái đó. Lúc đó, rất nhiều người lớn kéo anh ta ra. Mấy chục người mới miễn cưỡng kéo hắn lên. Tôi nghĩ anh ta sẽ bị kết án, hoặc bị đưa vào bệnh viện tâm thần, nhưng không có. Bởi vì đây không phải là ý thức tự chủ của hắn, mà là có người cho hắn một cục kẹo bảo hắn làm như vậy. Tiểu khu của chúng tôi luôn có lời đồn, nếu ai nhìn người khác không vừa mắt, cho kẻ ngốc một miếng kẹo, giết người phóng hỏa, kẻ ngốc đều sẽ làm cho bạn. Kẻ ngốc này có ưu thế, không ai có thể đụng vào anh ta. Quay lại sang bên cạnh, tôi nhìn thấy ánh mắt khó hiểu của Đỗ Kỳ Yến. Chắc là hắn bị người ta xúi giục. Chắc chắn rồi, cảnh sát và bờ đỡ hắn lên. Nhìn thấy anh ta có một cái tai nghe Bluetooth nhỏ. Từng lời hắn nói, mỗi hành động, tất cả đều là người bên kia tai nghe gọi. Kẻ ngốc bị cảnh sát đưa đi rồi. Bắt được hắn không chỉ không làm tôi nhẹ nhõm, thay vào đó, càng rơi vào nỗi sợ hãi lớn hơn. Người đó không chỉ hiểu tôi, mà còn hiểu mọi thứ xung quanh tôi. Tôi mơ hồ cảm thấy người đó sẽ không bỏ qua cho tôi như vậy. Chắc chắn rồi, vài phút nữa, hắn lại gửi tin nhắn, không dọa cô sợ đấy chứ. Cô yên tâm đi, lần này tên ngốc đó chắc chắn sẽ bị bắt. Lần trước anh ta mắng cô ở nơi công cộng, cũng coi như là bài học cho hắn đi. Tôi sẽ loại bỏ tất cả những kẻ bắt nạt cô. Hóa ra người ta sợ đến một mức độ nhất định, thật sự sẽ tê liệt. Tôi thở hắt ra, ý anh ta là sao? Sao lại làm thế với tôi? Nói xong tôi không thể kiềm chế được nữa. Trước hôm qua, tôi rõ ràng vẫn là người bình thường nhất. Chỉ trong một ngày, tôi độc thân nhiều năm rồi bỗng có thai. Không chỉ vậy, tôi cũng tìm thấy trong một ngôi nhà nhỏ ấm áp luôn có một kẻ biến thái. Cảnh sát Tôn im lặng một lúc, đột nhiên mở miệng, cô có kẻ theo đuổi điên rồ nào không?
hoặc đối tượng xem mắt, hoặc người yêu cũ. Tôi hiểu ý anh ấy. Nhưng tôi cười thành tiếng. Nhìn tôi này, loại ném vào đám người không tìm ra được. Làm sao có thể có người yêu tôi không được? Đến bệnh viện trước đi. Là một kiểm tra toàn diện. Mọi hành động của cô đều bị người đó phát hiện. Có thể có thứ gì đó giấu trên người. Lời này vừa ra, tôi rõ ràng cảm thấy cơ thể Đỗ Kỳ Yến cứng lại. Không chỉ cô ấy, tôi cũng lập tức trắng mặt. Bốn mắt chúng tôi nhìn nhau, nhìn thấy nỗi sợ hãi trong mắt nhau. Máy nghe lén trong người. Tôi thấy đau đầu. Tôi không thể nghĩ ra ai sẽ đối xử với tôi như vậy. Đỗ Kỳ Yến rõ ràng đã bị dọa ngớ ngẩn rồi, toàn thân run rẩy. Nửa ngày cô ấy mới cố gắng mở miệng, kiểm tra cũng được. Dù sao cậu cũng có thai, hôm nay quá nhiều chuyện rắc rối. Đứa bé vẫn chưa biết thế nào. Đi kiểm tra đi. Mang thai lại là mang thai. Hai chữ này giống như quả bom hẹn giờ, như sét đánh ngang tai vậy. Mặc dù tôi biết cô ấy quan tâm đến cơ thể tôi, nhưng tôi không thể kiểm soát được cảm xúc của mình. Đều tại anh ta, tôi như một người điên, đập mạnh vào bụng dưới của tôi. Ước gì cái thứ trong bụng có thể tự biến mất vì bạo lực của tôi. Cảnh sát Tôn và Đỗ Kỳ Yến cùng lúc nói. Tôi chỉ có thể nhìn thấy hai người bọn họ miệng mở một cái, không thể nghe thấy âm thanh. Dần dần chúng bắt đầu trở nên mờ nhạt. Trước khi mất ý thức, tôi mơ hồ nhìn thấy Đỗ Kỳ Yến đau lòng gọi lớn tên tôi. Lần nữa tỉnh dậy, tôi đã ở bệnh viện rồi. Bên ngoài vẫn còn tối. Qua tấm kính trên cửa, tôi thấy Đỗ Kỳ Yến, một mặt buồn, bên ngoài hút từng hơi thuốc. Đây là biểu hiện của cô ấy khi khó chịu. Lần trước tôi thấy cô ấy mất kiểm soát như thế này, vẫn là năm bố cô ấy bị ốm. Tôi rút kim ra khỏi tay, đầu ra mở cửa. Nhìn thấy tôi đi ra, cô ấy vội vàng dụi điếu thuốc trên tay. Cuối cùng cậu cũng tỉnh dậy. Các Phương ngủ cả ngày rồi, biết không? Sau này không được bỏ ăn nữa. Làm tớ sợ chết khiếp. Tôi gật đầu, vội vàng hỏi đã kiểm tra chưa? Trên người tớ có máy nghe lén không? Đang nói thì cảnh sát Tôn từ xa đi tới, nét mặt nghiêm trọng. Để rõ hơn còn phải làm thêm một đợt kiểm tra toàn diện cho cô. Tôi theo anh ấy. Trên đường đi gặp bác sĩ trong lực lượng cảnh sát. Toàn bộ kiểm tra đều không có vấn đề gì. Cuối cùng bác sĩ nhìn vào miệng tôi. Gần đây cô đã thay răng phải không? Tôi sửng sốt. Sau đó vẻ mặt dần chuyển sang trắng bệch. Vô thức nhìn sang Đỗ Kỳ Yến. Cô ấy cũng giống tôi, cả người sợ hãi. Tôi gật đầu cứng ngắc, mở miệng ra. Vài phút nữa, bác sĩ từ răng hàm sau của tôi lấy ra một con bọ nhỏ. Mặc dù đã chuẩn bị tâm lý, nhưng khoảnh khắc nhìn thấy thứ đó, tôi vẫn đổ mồ hôi lạnh. Là thằng khốn này. Tôi sẽ đi tìm anh ta. Đỗ Kỳ Yến tức giận lên tiếng, nói xong cướp cửa mà đi. Cảnh sát Tôn chặn cô ấy lại. Là ai? Đỗ Kỳ Yến không mở miệng. Là anh họ nhà chú cậu ấy. Nửa năm trước tôi bị đào răng, cậu ấy dẫn tôi đi tìm anh họ của cậu ấy, bởi vì là bạn của em họ. Anh ta thậm chí còn không lấy tiền của tôi. So với sự tức giận của Đỗ Kỳ Yến, tôi lạnh lùng hơn. Nhà sĩ Đỗ đã nhiều năm như vậy, người đàn ông duy nhất tôi từng yêu. Mỗi lần giúp tôi nhìn răng, hắn đều biểu hiện vô cùng dịu dàng. Mặc dù tôi biết đó là nhìn vào mặt Đỗ Kỳ Yến, nhưng tôi vẫn không đề phòng, đắm chìm trong đó. Phát hiện có thai, phản ứng đầu tiên của tôi là tôi và anh ta hoàn toàn không có khả năng. Thật không ngờ tôi phát ra một âm thanh chế giễu, nước mắt vô thức bắt đầu rơi xuống. Đỗ Kỳ Yến nhanh chóng an ủi tôi, tớ biết cậu rất buồn. Nhưng tôi vẫn không hiểu. Những gì tôi thể hiện hẳn là rất rõ ràng. Nếu nha sĩ Đỗ muốn cùng tôi, tại sao lại dùng cách bẩn thỉu này? Đỗ Kỳ Yến nhìn thấu sự nghi ngờ của tôi, mở miệng giải thích. Bắt đầu từ khi cậu nói thích anh ấy, tớ luôn phản đối. Lý do là vì anh trai tớ là một tên biến thái. Trước đây anh ấy đi du học nước ngoài, vì giam cầm các cô gái khác mà bị trục xuất về nước. Cho nên tớ luôn giữ thái độ phản đối. Nhưng tớ thực sự không nghĩ rằng anh ấy sẽ làm điều này với cậu. Xin lỗi, tớ đã sơ suất. Có mục tiêu tình nghi. Tôn cảnh sát không nói hai lời, đưa những người khác rời đi. Cú sốc này hơi lớn đối với tôi. Đỗ Kỳ Yến nhìn thấy sự thất vọng của tôi, cho nên chủ động tìm một cái cớ để mua cơm cho tôi, để đi ra ngoài. Tôi nằm trên giường bệnh suy nghĩ lại chuyện này. Không phải là tôi đang yêu và đang cố bào chữa cho Đỗ nha sĩ, chỉ là lúc đầu người đó rất bí ẩn. Làm thế nào nói bị phát hiện là bị phát hiện liền chứ? Và nếu đó thực sự là anh ta, làm sao hắn vào được nhà tôi? Sao hắn biết mật khẩu của tôi? Nhưng mặt khác, chiều cao và phong cách ăn mặc, tất cả đều khớp với những gì bà Vương mô tả. Hơn nữa anh ta là nha sĩ, kỳ thực có đủ tác nhân để gây ra chuyện này không cần phải cố ý nhắc lại, bởi vì tôi quá chăm chú vào những dòng suy nghĩ, không hề phát hiện trong phòng có một bác sĩ. Khi tôi phản ứng lại, anh ấy đã giúp tôi đổi thuốc và sẵn sàng rời đi rồi. Tôi mới phát hiện ra, Đỗ Kỳ Yến đã đi ra ngoài rất lâu rồi. Xin chào, tôi nói với bóng lưng kia. Thân thể của đối phương của nhiên giật mình, cứng ngắc xoay người. Có chuyện gì vậy? Tôi chỉ tay vào chiếc điện thoại trên chiếc giường khác.
Anh có thể giúp tôi lấy nó được không? Tôi muốn gọi điện thoại. Cảm ơn. Hắn rõ ràng là thở phào nhẹ nhõm. Sau khi đưa điện thoại cho tôi thì vội vàng bỏ đi. Bác sĩ này lạ quá. Tại sao không mặc áo blue trong giờ làm việc? Không đúng, tôi đột nhiên nhận ra có gì đó không ổn. Nhưng đã muộn, tôi muốn giơ tay lên bấm chuông, nhưng làm sao cũng không nhấc được cánh tay. Không chỉ vậy, toàn thân trở nên yếu ớt. Muốn nói chuyện nhưng sao cũng không phát ra âm thanh. Người đó không phải là bác sĩ, hắn là ai? Trái tim tôi vừa nhẹ nhõm lại căng thẳng trở lại. Ngay sau đó người đàn ông lại bước vào. Nhưng lần này anh ta đẩy một chiếc xe rác khổng lồ. Tôi tự cắn môi mình, cố gắng tỉnh táo, nhưng thấy vô ích. Trên trán vì tôi đang cố gắng chống lại, mà đã đổ đầy mồ hôi lạnh. Hắn chậm rãi đi tới bên cạnh tôi, phát ra nụ cười lạnh, muốn phản kháng. Muộn rồi vẫn là ngoan ngoãn đi theo tôi đi.